Cách trái đất hơn 50 năm ánh sáng, kính viễn vọng đã định vị được một thế giới đang tồn tại và phát triển trong vũ trụ bao la. Nó được bao phủ bởi các đại dương và lục địa. Đây thực sự là một thế giới ngoài trái đất. Không khí ở đây dày đến nỗi con người không thể sống nổi. Đây còn là nơi trú ngụ của những kẻ khổng lồ. Những kẻ săn mồi đáng sợ chiếm giữ bầu trời. Đây là chuyện viễn tưởng ư? Không hề. Các nhà khoa học tin rằng chúng ta có thể tìm thấy một thế giới như vậy trong khoảng 10 năm nữa. Và giờ họ đang chuẩn bị chờ đón những gì chúng ta có thể bắt gặp. Những nhà khoa học hàng đầu đã tiếp cận được với phòng thí nghiệm của cấu tạo đặc biệt này. Họ mong muốn tìm thấy câu trả lời liệu có sự sống ngoài hành tinh hay không và vị trí khả dĩ nhất có tồn tại sự sống ngoài hành tinh. Họ là những người đi đầu trên thế giới trong các lĩnh vực thiên văn học, vật lý thiên văn, sinh học và sinh cơ học. Tất cả họ đều có chung một quan điểm, chúng ta không phải là con người duy nhất trong vũ trụ. Đây là kỷ nguyên của sự khám phá, những khám phá này có ảnh hưởng rất lớn đến loài người. Chúng ta hiện có những chương trình tìm kiếm mới, những chiến lược tìm kiếm mới, nhiều kinh nghiệm hơn. Đây là một thời điểm tuyệt vời để bắt đầu. Để chuẩn bị cho mọi khả năng, các nhà khoa học ở đây đã tập trung xác định một thế giới khả dĩ nhất có tồn tại sự sống. Họ chế tạo những bệ điều khiển có khả năng tồn tại trong môi trường ngoài trái đất. Nhưng đâu là nơi chúng ta có khả năng tìm thấy được sự sống ngoài trái đất nhất? Đây là thiên hà của chúng ta, dải ngân hà, nơi cư trú của hàng tỷ ngôi sao và rất nhiều hành tinh. Trái đất nằm trong các cụm các vì sao ở đây. Và ở khu vực xung quanh nó chính là nơi mà theo các nhà chuyên gia là tiềm năng nhất cho việc tìm thấy sự sống ngoài hành tinh đầu tiên. Ý tưởng về sự sống ngoài vũ trụ đã tồn tại được một thời gian khá dài. Điều thay đổi là hiện nay chúng ta đã có công nghệ để trả lời câu hỏi đó. Trong 10 năm tới, một thế hệ kính viễn vọng mới sẽ được phóng lên không gian. Thế hệ đó sẽ vượt trội hơn những loại kính viễn vọng trước kia, ở khả năng hoạt động trong những nơi chúng ta đang tập trung tìm kiếm nhiều nhất. Đó là một trong những khu vực có mật độ sao dày đặc nhất trong thiên hà của chúng ta. Nếu ngoài vũ trụ có sự sống, cơ hội tìm ra nó ở đây là lớn nhất, đơn giản bởi vì ở đây là nơi tập trung nhiều ngôi sao nhất. Để giới hạn cho cuộc tìm kiếm, các nhà khoa học đã quyết định sẽ theo dõi những hình thể phổ biến nhất trong thiên hà của chúng ta. Những ngôi sao sinh đôi. Hơn một nửa số lượng các ngôi sao là những ngôi sao sinh đôi. Trước đây, các nhà thiên văn học cho rằng đó là những hành tinh kém ổn định hơn và không có các tiểu hành tinh xung quanh chúng. Nhưng hóa ra khoảng cách đó đủ xa để nhiều ngôi sao có thể quay theo quỹ đạo xung quanh một trong số đó. Những quỹ đạo này có thể tương đối ổn định và có những thế giới có thể duy trì quỹ đạo của mình trong hàng tỷ năm. Và chúng đều có thể mang trong mình sự sống.
Phát hiện gần đây này đã mở ra một cơ hội rất lớn cho khả năng tìm thấy sự sống ngoài trái đất. Và các nhà khoa học sẽ tìm kiếm những ngôi sao song sinh với hệ mặt trời. Cách chúng ta 50 năm ánh sáng, một ngôi sao quay theo quỹ đạo quanh ngôi sao sinh đôi của nó. Và quay quanh hai ngôi sao này là một khối khí cầu khổng lồ. Lớn hơn trái đất hàng ngàn lần. Đó là một ngôi sao mạnh mẽ không có sự sống. Nhưng ở đây còn có một thế giới nữa. Quay quanh khối cầu khí khổng lồ là một mặt trăng. Đó chính xác là một môi trường mà các nhà khoa học đang tìm kiếm. Có thể tồn tại một mặt trăng có kích cỡ bằng trái đất, đủ lớn để có một bầu khí quyển và đại dương. Như vậy là hoàn toàn có đủ điều kiện cho sự sống ở tất cả các dạng, thậm chí cả ở cấp cao nhất. Liệu đây có phải là một thế giới có tồn tại sự sống không? Và nếu có, thì sự sống đó sẽ có hình dạng như thế nào? Những nhà khoa học và vật lý thiên văn ở đây đã bắt đầu khởi động dự án mang tính đột phá này. Các nhà khoa học đang tập trung vào từng chi tiết về sự sống trên mặt trăng đó. Một thế giới mới sắp được hình thành. Để tồn tại sự sống, mặt trăng này phải có một bầu khí quyển phù hợp và quan trọng nhất là nước, thành tố cần thiết cho mọi sự sống. Nếu mặt trăng này đủ lớn, thì theo logic là nó đang hoạt động, vì thế nó có thể chuyển hóa khí CO2 thành khí quyển. Ví dụ như ở núi lửa chẳng hạn, vì thế một mặt trăng như vậy hoàn toàn có thể có bầu khí quyển bao bọc. Tất cả những thông số các nhà khoa học tìm thấy cho thấy rằng mặt trăng này có thể tồn tại sự sống. Giả sử chúng ta có một mặt trăng xanh, có thể chúng ta sẽ có một hành tinh tiềm tàng sự sống. Các nhà khoa học đặt tên cho nó là mặt trăng xanh. Họ quyết định cho nó một bầu khí quyển dày đặc, một kịch bản mà họ tin là rất phổ biến trong vũ trụ. Với trường hợp của mặt trăng xanh, nó sẽ có bầu khí quyển dày đặc gấp 3 lần bầu khí quyển của trái đất. Áp suất này sẽ khiến lượng carbon và oxy ở đó cao hơn nhiều lần. Tỷ lệ oxy là khoảng 30%. Oxy là điều kiện để tạo ra lửa. Với lượng oxy nhiều như vậy, hành tinh này dễ dàng nằm trên bờ vực nổ tung bất ngờ dưới ảnh hưởng của các tia sét. Các vụ hỏa hoạn sẽ thường xuyên hoành hành, và số phận của mặt trăng xanh luôn bị đe dọa. Một người đi ra ngoài mà không có bộ quần áo bảo hộ của phi hành gia, chỉ trong 1 phút thôi thì kết quả cũng đã vô cùng đáng sợ. Áp suất ở đó rất cao. Họ khó có thể thở được, không khí rất nóng. Họ cảm thấy như đang bị dồn xuống bởi một trọng lượng khổng lồ, không giống ở trên trái đất một chút nào. Các bạn sắp đến thăm một hành tinh mà các nhà khoa học tin là có thể tồn tại ở thiên hà của chúng ta, mặt trăng xanh. Nó có những đại dương màu xanh, có mây trên bầu khí quyển. Và bề mặt được bao phủ bởi một thứ gì đó, có thể là một loại thực vật kỳ lạ nào đó. Tôi rất muốn được nhìn thấy một thế giới như thế.
Bình minh trên mặt trăng xanh. Những khu rừng khổng lồ ở độ cao trên 1 km bao phủ toàn bộ khung cảnh. Nhưng đây là một thế giới khủng khiếp. Những tia sét giáng xuống, gây ra hỏa hoạn, và những đám cháy này lại được bầu khí quyển giàu oxy dung túng. Bầu khí quyển dày đặc của nó giống như một túi khí, và nó sẽ tạo ra những sinh vật kỳ lạ nhất. Những sinh vật trôi nổi, trượt và bay. Theo tôi, trên mặt trăng xanh, những dạng thức của sự sống thực sự rất kỳ diệu. Khi quan sát khí quyển, chúng tôi có thể thấy những sinh vật phù du có sắc xanh. Ngoài ra còn có những sinh vật rất lớn, có thể đang trượt hoặc đang bay. Chúng tôi chỉ có thể kết luận rằng chúng có kích cỡ rất lớn. Những sinh vật này vượt xa khả năng tưởng tượng của con người. Đây là một thế giới ngoài hành tinh thực sự. Khu rừng cây hình đền này là bối cảnh cho những câu chuyện phi thường về khả năng sinh tồn trong một môi trường vô cùng khắc nghiệt của những sinh vật ngoài trái đất. Sự sống trên tầng cây có hình ngôi đền này thật kỳ lạ. Đó chính là lãnh địa của những động vật ăn thịt đầy chết chóc, có kích cỡ bằng một con đại bàng, những con stalker. Và chúng săn những con mồi khổng lồ. Những dạng sống trên mặt trăng xanh đã được tạo ra bởi những nhà sinh vật học và cơ chế sinh học hàng đầu thế giới. Chúng tôi hoàn toàn có thể dựa vào những dạng thức sống trên trái đất để dự đoán những gì có thể tồn tại trong thiên hà. Và thậm chí ở giai đoạn này, chúng tôi có thể dự đoán những sinh vật đã tiến hóa như thế nào để thích nghi với điều kiện môi trường không khí dày đặc và trơn. Người ta đã thực hiện những tính toán khoa học về tất cả những sinh vật ngoài trái đất này. Từ kích cỡ sải cánh, hình dạng bề ngoài, đến cách chúng giao tiếp với nhau trong môi trường kỳ lạ đó. Ở đây có những điều kiện tuyệt vời để bay. Nếu không khí dày đặc hơn và nặng hơn, những sinh vật có kích thước lớn sẽ bay dễ dàng hơn trên mặt trăng xanh. Những sinh vật lớn đến đáng kinh ngạc. Sải cánh rất cao phía trên khu rừng là những con cá voi bay. Với sải cánh rộng hơn 10 mét, chúng là những sinh vật bay lớn nhất trên mặt trăng xanh. Thức ăn của chúng là những đám thực vật bị thổi bay lên bởi lớp khí quyển dày đặc. Khả năng có cá voi bay là rất lớn. Chúng chắc phải xuất hiện. Ở trên mặt trăng xanh, chúng ta cũng có thể có những sinh vật bơi trong đại dương. Nhưng vì không khí trên mặt trăng xanh rất dày, chúng ta có thể tưởng tượng là chúng đang bay trong không trung thay vì bơi trong đại dương. Thực ra, đó là cùng một cách chuyển động. Đó là cách nhìn nhận mới về khả năng tiến hóa trên một hành tinh ngoài trái đất. Dựa vào các giác quan của mình, sinh vật này có thể tồn tại trong môi trường liên tục thay đổi về nhiệt độ. Một sinh vật kỳ diệu. Cá voi bay còn lớn hơn cả khủng long bay, một loài động vật bay lớn nhất trên trái đất gấp 10 lần.
Vào thời kỳ của khủng long, chúng ta có những con bò sát khổng lồ bay lượn trên bầu trời. Tại sao lại như vậy? Lời giải thích hợp lý nhất ở đây là lượng oxy lúc đó cao hơn rất nhiều so với hiện tại. Đây là một trong những điều kiện để tồn tại những loài sinh vật khổng lồ. Và vì vậy, khi chúng ta đến một hành tinh khác với lượng oxy dồi dào tương tự và cùng với một bầu khí quyển dày đặc hơn, thì sinh vật không chỉ to lớn hơn mà là to hơn rất nhiều lần. Lượng oxy ở đây dồi dào đến mức những sinh vật này có số lượng cơ nhiều hơn các sinh vật ở trái đất đến 50%. Điều này cho phép những con vật lớn như cá voi bay sống cả đời trên đôi cánh của mình. Đây cũng là một cơ hội quý cho kẻ thù chính của chúng, loài Stalker, một sức mạnh phi thường để săn cá voi bay. Những con cá voi bay sẽ tuyệt đối an toàn khi chúng ở trên cao. Đôi cánh càng nhanh thì càng dễ chạy thoát. Con chim này đến từ một đàn Stalker gồm hơn 300 con. Và chúng đang đói. Con chim do thám đáp xuống phía dưới những tán cây hình đền để tránh bị phát hiện. Chúng đang đợi một con cá voi bay hạ xuống độ cao để có thể dồn riêng nó ra và tấn công. Ba con mắt cho chúng một góc nhìn 360 độ. Lý tưởng cho việc lần ra dấu vết cá voi bay, trong khi vẫn chuyển động dễ dàng qua địa hình không gian phức tạp. Những con Stalker này năng động, khỏe mạnh và nhanh nhẹn hơn bất kỳ loài nào trên trái đất. Các nhà khoa học ở đây tạo ra hình mẫu về chúng dựa trên những loài côn trùng. Một trong những hệ thống xã hội thành công nhất trên trái đất chính là loài ong. Bạn thấy có con ong chúa, nhưng cũng có cả những thành viên khác để phụ trách các nhiệm vụ khác nhau. Trên mặt trăng xanh, chúng ta cũng có mô hình tương tự, nhưng lớn hơn nhiều. Bởi vì hãy nhớ rằng, không khí ở đó đặc hơn và có nhiều oxy hơn. Những động vật như Stalker, hiểu theo một cách nào đó, rất giống với những con ngỗng trời khổng lồ. Chúng có thể được chia thành những đàn do thám, luôn luôn tìm kiếm những cơ hội mới. Nhưng chúng cũng có cả những con thợ, và con chúa thì ở lại trong tổ. Những con thợ nhanh nhẹn và khỏe hơn những con do thám Pháp. Toàn bộ đội quân này đã sẵn sàng và đang chờ tín hiệu từ những con đi do thám để tấn công. Công việc săn mồi chính là yếu tố cốt lõi để gắn kết và điều hành đội quân này một cách thành công. Trên trái đất, đó là hình thức cộng sinh được tìm thấy không chỉ ở côn trùng mà thậm chí khá phổ biến ở những động vật có vú. Hành vi này đã xuất hiện nhiều lần trên trái đất. Đó chính là lý do khiến chúng tôi nghĩ rằng hành vi này hẳn cũng phải xảy ra ở một nơi nào khác. Những con do thám vẫn không ngừng tìm kiếm dấu vết của cá voi. Nhưng chúng đã lựa chọn một chiến thuật khá mạo hiểm. Tầng dưới của những cây hình đền là khoảng thung lũng nhỏ của những mạng dây chết chóc. Đó là nơi trú ngụ của những động vật săn mồi theo cách mai phục. Những con chim do thám phải tránh không chạm vào bất cứ thứ gì dưới này. Kẻ đi săn và bị săn đuổi luôn luôn cùng tồn tại. Cuộc chiến sinh tồn chính là yếu tố định hình cuộc sống trên trái đất. Các nhà khoa học tin rằng ở trên mặt trăng xanh, mọi việc cũng không thể khác được. Tôi nghĩ chỉ có một điều mà chúng ta có thể nói là luôn đúng với cuộc sống ở bất cứ đâu. Đó là thuyết tiến hóa của Darwin.
Đó là điều mà chúng ta đã nhận ra trên trái đất và hoàn toàn có thể được khái quát hóa. Sinh vật ở bất cứ đâu cũng đều có hoạt động sinh sản, biến đổi và tuân theo quy luật chọn lọc tự nhiên. Quá trình đó đúng trên toàn vũ trụ như lực hấp dẫn và sự sát nhập. Sự sống ở đây đã tồn tại 6 tỷ năm, ở dạng khá phức tạp và được thiết lập tương đối hoàn chỉnh. Nhưng sự sống đã nảy sinh ở một thế giới xa lạ ngoài trái đất, như trong trường hợp của mặt trăng xanh như thế nào? Câu trả lời đến từ một trong những khám phá vũ trụ quan trọng nhất của con người trong những năm gần đây. Điều này xảy ra khi những ngôi sao băng hà. Một vụ nổ vô cùng lớn đến mức làm sáng cả dải ngân hà. Để lại phía sau những đám mây bụi và khí cách hàng ngàn năm ánh sáng. Bên trong đó, carbon và các thành tố cơ bản khác của sự sống được hình thành. Điều thú vị ở những đám mây này là chúng có lượng khí rất dồi dào. Đó chính là nguồn gốc của sự sống trong vũ trụ. Ở trong bất kỳ môi trường nào mà có các điều kiện tương tự với trái đất, cuộc sống cũng có thể được hình thành. Như vậy, câu chuyện của cuộc sống có thể bắt đầu ở rất nhiều nơi, nhiều thời điểm và hoàn toàn độc lập. Và mỗi câu chuyện lại hoàn toàn khác nhau. Chúng ta thường nghĩ rằng hành tinh của mình là một nơi lý tưởng nhất cho sự sống. Nhưng liệu có đúng vậy không? Mặt trăng xanh, theo nhiều khía cạnh, thích hợp cho sự sống, đặc biệt là các loại rừng trên trái đất. Lượng khí CO2 nhiều hơn trên trái đất 30 lần sẽ là điều kiện rất thuận lợi cho thực vật phát triển. Sự kết hợp giữa bầu khí quyển đặc và loại khí nhà kính CO2 sẽ khiến cho mặt trăng xanh vô cùng ấm áp. Bạn có thể thấy rằng ở trên mặt trăng xanh chỉ có một sự khác biệt rất nhỏ về nhiệt độ giữa xích đạo và các đỉnh cực. Sẽ không có hiện tượng đóng băng ở các đầu cực và các thảm thực vật sẽ bao phủ toàn bộ bề mặt đất đai. Trên mặt trăng xanh có cây cối và có cả rừng. Cây hình đền là một trong những loại cây ấn tượng nhất. Những cái cây này thực sự có kích cỡ rất lớn. Cao hơn 1 km, tức là cao gấp 8 lần một cái cây cao nhất trên trái đất. Mái nhà của thế giới này là một biển gồm rất nhiều hồ nhỏ lơ lửng trên trời. Mỗi cây đã thay đổi hình dạng của lá để hứng lấy nước mưa và toàn bộ khu rừng được kết nối với nhau như một thực thể siêu lớn. Đây thực sự là một khu rừng ngoài trái đất. Cây cối trên trái đất không bao giờ có thể đạt đến kích cỡ lớn như thế. Lý do cho việc này là bên trong một cái cây là một bộ ống dẫn, đó là hệ thống ống dẫn, chịu trách nhiệm thu nước từ rễ đưa lên các cành. Ở đây chúng ta có thể thấy giới hạn cho kích cỡ của mỗi cây cây, nhưng trên mặt trăng xanh thì lại khác. Loại cây hình đền không cần lấy nước từ lòng đất. Chúng tích tụ hơi nước từ trong không khí và lực hấp dẫn đảm nhận toàn bộ công việc còn lại. Nhưng chính vì vậy mà các cây hoàn toàn có thể bị chết. Các nhà khoa học cho rằng chúng đã hạn chế được việc đó bằng cách nối lại với nhau. Như vậy những cây này sẽ có một sức mạnh thực sự để đứng vững. Về nguyên tắc, cây cối hay rừng dựa trên cấu trúc này sẽ càng lúc càng mọc cao lên. Độ cao tối đa có thể là bao nhiêu? Có thể là hàng trăm, thậm chí là hàng ngàn mét, hoàn toàn có thể cao gấp 10 lần cây cối trên trái đất. Tất cả sự sống trên mặt trăng xanh đều tiến hóa cùng với rừng cây hình đền khổng lồ này. Những chiếc hồ trên không trung này là nơi trú ngụ của nhiều loại sinh vật lạ khác. Những sinh vật kỳ lạ sống lửng lơ phía trên đó. Có loài mang hình cái diều khổng lồ.
Chúng dùng xúc tu giống như cần câu cá để bắt những con bọ bay sống trong các ao. Không khí dày đặc trên mặt trăng xanh là môi trường lý tưởng để nuôi dưỡng những loài vật có kích thước khổng lồ. Nhưng làm sao một con diều lại có thể lơ lửng bất động trên cao trong không khí? Trên mặt trăng xanh, lực đẩy trong môi trường không khí nặng nhiều hơn ở trái đất rất nhiều, nên con diều này có thể được gió mạnh đẩy lên cao hơn. Trên trái đất thì lực đẩy của gió yếu hơn nhiều. Các nhà khoa học đã tính toán được rằng những áp lực đó cho phép con diều phát triển kích cỡ đến 5 mét bề ngang mà vẫn trụ được trong không trung. Nó dựa vào những ngọn gió chuyển động và bản thân không khí sẽ giữ cho nó trụ được trong không trung. Vì vậy, nhìn bề ngang thì cấu trúc này giống hệt cánh máy bay. Mỗi khi có gió, lượng không khí di chuyển phía trên và dưới cánh sẽ tạo ra chênh lệch áp suất, nâng toàn bộ cơ thể lên cao. Cấu trúc xương của nó rất giống với dây diều, và đằng sau con vật có những xúc tu, giống như của loài sứa, ngầm trong nước để chờ bắt bất cứ sinh vật lớn nào mà nó chạm phải. Địa bàn kiếm mồi của con diều rất rộng lớn. Bên dưới cành nhánh rậm rạp của cái cây hình đền có rất ít ánh sáng, cảnh vật luôn mờ ảo. Phía dưới đó hơn 1 km là một thế giới kỳ lạ. Không có tia sáng tự nhiên nào lọt được xuống đến đây. Ở độ sâu này, sự sống phụ thuộc vào lượng thức ăn rơi từ phía trên xuống. Động vật ăn xác chết bay lượn trong không khí. Ở tán trên cao hơn, chỗ những nhánh của các mái vòng cuốn chặt vào nhau lại là một thế giới độc đáo khác. Đó là nơi những cái bẫy chết chóc đang chờ đợi. Những hốc lớn của các nhánh cây có nhiều bẫy lưới. Những con vật ăn thịt đáng sợ đang lẩn tránh phía sau những xúc tu. Thật khó có thể trốn thoát khỏi vòng tay tử thần. Còn chim Stalker đang chết một cách từ từ. Bị phân hủy trong một chiếc túi chứa đầy axit. Nhưng yêu cầu phải cung cấp thông tin cho cả đội quân đã buộc những con Stalker làm nhiệm vụ do thám phải hành động. Chẳng bao lâu nữa, một trong những con mồi khổng lồ kia sẽ tách xuống một mình, và khi đó bữa tiệc của những con Stalker sẽ bắt đầu. Mặt trăng xanh là một vùng đất có nhiều dông bão và hay thay đổi. Các khu rừng trên trái đất có thể nguy hiểm chết người. Trên mặt trăng xanh, môi trường còn nguy hiểm hơn rất nhiều. Nó có thể chuyển đổi sang những khu vực rộng lớn, được gió đẩy thêm cường độ và được oxy nạp thêm năng lượng. Sự phá hủy diễn ra trên diện rộng, nhưng sự diệt vong của loài này lại mở ra cơ hội tồn tại cho những loài khác. Một sinh vật ngoài trái đất nữa sắp được hình thành. Những cái cây có hình quả khinh khí cầu. Không khí dày đặc của mặt trăng xanh cho phép thực vật có thể trôi nổi phía trên bầu trời. Cánh đồng bóng bay đung đưa nhẹ nhàng theo gió. Neo bám vào mặt đất bằng những chiếc xúc tu dài. Những nhà cơ sinh học cho rằng những cái cây này có thể phát triển đến kích cỡ tương đương với một quả khinh khí cỡ nhỏ. Hình dáng và kích cỡ của nó là một sự phi thường.
thật tuyệt diệu với một loài thực vật ngoài trái đất. Nếu bạn muốn lơ lửng trong bầu khí quyển thì bạn phải nhẹ hơn không khí. Và loại khí cần thiết nhất mà chỉ cần đơn giản là tách các phân tử nước, đó là hydro. Thoạt đầu thì hydro có vẻ như là một loại khí nghe khá lạ lùng, nhưng không đâu. Trên trái đất, thực ra rất nhiều dạng sống sản sinh ra hydro. Bạn có thể nghĩ, nó rất xa lạ, làm sao có chuyện đó được. Nhưng không phải như vậy. Nếu chúng ta quay lại nhìn chính trái đất của chúng ta và xem xét trường hợp này, ở đây chúng ta thấy những cây tảo biển trong nước sâu. Chúng vẫn tự nâng đỡ bởi những quả bong bóng chứa đầy khí. Điều này có gì khác lạ so với những quả bóng trên mặt trăng xanh sao? Tôi không nghĩ như vậy. Cả hai đều đặc biệt như nhau thôi. Khi có điều kiện thích hợp, những quả khinh khí cầu này có thể dâng lên phía trên các cây hình đền. Đây là cách thức cạnh tranh sinh tồn trên một hành tinh có rất nhiều loại thực vật và không gian sống chiếm vị trí ưu tiên hàng đầu. Những cây khinh khí cầu là loại biết tận dụng cơ hội. Những gì chúng làm là khi một phần khu rừng phía bên dưới bị mất đi, do hỏa hoạn chẳng hạn, chúng nhanh chóng chiếm chỗ. Chúng thả ra một bộ phận trên thân, bộ phận đó trôi đi. Ở đây, bộ phận này hòa vào cho những đám mây thực vật khổng lồ, một loại thực vật tồn tại trôi nổi trên bầu trời, đó chính là tảo. Như vậy, lên trên bầu khí quyển có rất nhiều tảo, cũng giống như các sinh vật phù du trên những đại dương của trái đất. Và chính nhờ đó mà nhiều khu vực trên bầu trời của hành tinh này có được màu xanh. Chúng trôi nổi trong không khí theo từng đám lớn. Như vậy, bầu khí quyển này, theo một nghĩa nào đó, giống như một chiếc thang khổng lồ, rất nhiều thức ăn chảy khắp nơi, đặc biệt là dưới dạng tảo. Và cũng rất dễ hiểu nếu có một loài động vật nào tận dụng nguồn thức ăn dồi dào này. Đám thực vật nổi tập trung lại thành những đám mây xanh rất lớn. Và cá voi bay ngoạm từng miếng to. Mặt trăng xanh mất khoảng 10 ngày của trái đất để quay quanh hành tinh mà nó là vệ tinh. Có 5 ngày là ban ngày và 5 ngày là ban đêm. Sự chênh lệch nhiệt độ tạo ra những dòng khí hỗn độn giúp cá voi bay chuyển động. Để có thể kiếm mồi theo hình thức hút vào miệng một cách hiệu quả, bạn phải có kích cỡ tương đối lớn. Vì mỗi lần bạn mở miệng ra là cơ chế tự động, hút vào một khối lượng khổng lồ. Nên cá voi bay cần phải loại bỏ đi hơi nước, và sau đó đi xuống với một thể tích khá nặng ở phía sau, vì chúng rất to lớn, mở miệng ra và hút vào một lượng phù du lớn. Nếu bạn có kích cỡ nhỏ mà làm như vậy, sẽ là chấm hết. Bạn lập tức bị rơi xuống ngay. Nằm chờ sẵn ở phía bên dưới. Một khi cá voi bay hạ thấp độ cao, kẻ săn mồi của chúng sẽ chấp lấy cơ hội. Con cá voi vừa xuống này đang bắt đầu đi lên. Mối nguy hiểm chết người. Những con Joker nhanh chóng bay lên. Chúng cần phải ở bên trên con cá voi bay đó. Chậm lại, chúng từ từ lướt trên lưng cá voi bay. Và một miếng cắn chí mạng trong 1/5 của giây để lại một mùi hương vô cùng đặc biệt. Con cá voi bay giờ đây chẳng khác gì một cột tín hiệu. Những con Joker có thể tìm ra nó dù nó có bay đến đâu. Sự sợ hãi lan ra khắp khu vực. Cơ hội duy nhất của cá voi đã bị đánh dấu là bay càng cao càng tốt, duy trì nhiệt độ cơ thể và cố gắng tránh những đợt gió có thể khiến nó bị liệng xuống.
Những con tracker do thám giờ đây lại quay lại với bầy của mình để trao đổi với những con thợ. Ý tưởng dùng mùi để đánh dấu được những con tracker sử dụng trên mặt trăng xanh có thể hơi khó xảy ra vì mùi sẽ phát tán trong không gian. Nhưng tôi lại không nghĩ vậy, vì các bạn phải nhớ rằng không khí ở đây đặc hơn nhiều lần. Các phân tử mùi có thể được tìm ra dù với lượng tập trung rất nhỏ. Rất kinh tế lại đơn giản, để lại dấu vết và chính dấu vết đó sẽ dẫn lũ chim thợ đến chỗ con mồi của mình. Sự trở về của những con do thám truyền sự phấn khích cho cả đàn. Nếu sống sót được, cá voi bay phải vô cùng may mắn. Một trong những tranh luận trong quá trình chúng tôi tìm kiếm sự sống ở các hành tinh khác là liệu sự sống đó có thông minh hay không. Nhiều người cho là không. Trí thông minh chỉ xuất hiện như một kết quả của quá trình tiến hóa cùng chuỗi thức ăn. Nhưng những gì khác mà chúng ta biết được về quá trình đó là những phát hiện lần này rồi lần khác. Những con tracker trên mặt trăng xanh là loài có tổ chức ở cấp độ cao, một kẻ thù đáng sợ. Giống như xã hội côn trùng, chúng cùng sở hữu trí thông minh tập thể rất khác với chúng ta. Mỗi con có một bộ não nhỏ và chúng không giải quyết vấn đề theo cách lật đi lật lại, mà cùng một lúc nhiều cá thể cùng nghĩ về vấn đề đó. Cuộc sống ở một hành tinh khác có thể cần có cách thức hoạt động này, và đó có thể là dạng thức sống chiếm ưu thế. Tận dụng những ưu thế của từng cá thể trong quá trình tiến hóa để tạo thành trí tuệ bầy đàn. Đoàn quân đã được lệnh. Hàng trăm con chim thợ bay theo mùi thơm mà những con do thám để lại. Chúng cùng đồng thời rời khỏi khu đầm lầy để tiến về phía con mồi theo đàn. Tốc độ vô cùng quan trọng. Chúng biết rằng những con cá voi bay sẽ cố bay trở lại lên trên bầu trời. Con cá voi nếu còn ở dưới sẽ quá nguy hiểm. Cuộc truy đuổi mỗi lúc một mạnh mẽ hơn. Cuộc chạy trốn tuyệt vọng này đã thất bại. Những kẻ tấn công xông vào tấn công con cá voi bay. Chúng tập trung một phần cánh của con cá voi bay, khiến nó không ngừng phát ra những tiếng kêu chói tai. Tiếng kêu thảm thiết của con cá voi bay vang khắp không gian. Gã khổng lồ từ từ rơi xuống. Những con tracker bám theo và chờ đợi. Con cá voi không còn sức kháng cự này, từng bước bị xé tan tác. Và những miếng thịt tươi được mang về tổ cho một thế hệ stalker mới, háu ăn đang chờ đợi. Sự chống cự của gã khổng lồ càng lúc càng yếu đi. Đó là một phần trọn vẹn của vòng tuần hoàn sự sống trong rừng cây hình đền của mặt trăng xanh. Những con stalker là một thế lực có sức mạnh khủng khiếp. Mọi điều chúng làm đều được chỉ đạo bởi trí tuệ tập thể. Nhưng nó có thể tiến hóa đến mức nào? Liệu chúng có thể phát triển bằng hay thậm chí là vượt qua trình độ của chúng ta trên trái đất không? Quả là rất hấp dẫn khi nghĩ xem liệu điều đó có thể tiến xa hơn hay không. Trên thực tế, chúng là những kẻ săn mồi chủ động. Chúng giao tiếp và làm việc rất hiệu quả trong đàn của mình. Liệu có nên tưởng tượng rằng một ngày nào đó chúng sẽ đi xa hơn và có thể phát triển cả một công nghệ săn cá voi bay hay không?
Tôi nghĩ là rất có thể. Có một điểm cần nhắc đến, đó chính là tương lai của loài stalker. Tôi nghĩ là chúng thậm chí có thể chăn nuôi cá voi bay, chứ không chỉ đơn giản là săn bắt. Thậm chí chúng có thể thống trị toàn bộ bề mặt và bầu khí quyển của hành tinh theo cách thức tương tự. Sấm sét khiến cả khu rừng bị cháy. Đám cháy rất lớn, bao trùm mọi thứ bên trong nó. Những cái cây hình khinh khí cầu chứa khí hydro phát nổ như những quả bom, gieo rắc những hạt giống của mình đi khắp hành tinh. Và từ sự tàn phá này, một cuộc sống mới sẽ bắt đầu. Sự sống sẽ tiếp tục tiến hóa trên mặt trăng xanh, giống như quá trình vẫn đang diễn ra trong hàng triệu năm. Tôi nghĩ rằng một ngày nào đó, chúng ta lại có thể tìm ra một hành tinh thực sự giống như mặt trăng xanh. Điều này sẽ không còn là khoa học viễn tưởng nữa. Tôi hy vọng mình vẫn còn sống để chứng kiến điều tương tự như vậy xảy ra. Khi kính thiên văn mới được phóng lên trong vòng 10 năm tới, họ sẽ hướng nó về phía những ngôi sao sinh đôi, tìm kiếm những thế giới giống như mặt trăng xanh. Bước ngoặt mà các nhà khoa học đã tạo ra ở đây sẽ giúp chúng ta định vị những nơi có thể tồn tại sự sống ngoài trái đất. Liệu chúng ta có thể tìm thấy hành tinh mới như mặt trăng xanh, quay quanh những ngôi sao hay những hành tinh khổng lồ của những ngôi sao khác không? Câu trả lời phần nhiều là có. Có vô số ngôi sao và vô số hành tinh. Chúng ta phải tưởng tượng là chắc chắn sẽ có những hành tinh như vậy ở đó. Đó là câu hỏi mà câu trả lời nằm ở việc khám phá những nơi xa xôi. Sự sống ở nhiều nơi có thể không chỉ ở dạng đơn giản là vi khuẩn. Ở một số thế giới có thể tồn tại những dạng sống phức tạp hơn nhiều, và thậm chí cá biệt có những nơi mà sự phát triển còn vượt xa cả những tưởng tượng kỳ quặc nhất của chúng ta. Trí thông minh chắc chắn sẽ tồn tại trên nhiều hành tinh, ở những sinh vật sinh sống ở đó. Và trên thực tế, nếu chúng ta có thể thực sự liên lạc với sự sống ngoài vũ trụ, bức tranh toàn cảnh của chúng ta về vũ trụ sẽ mãi mãi thay đổi. Điều này có thể xảy ra trong chính thời đại của chúng ta.